Chào bạn, hôm nay sẽ giới thiệu với các bạn về cái bánh răng của máy khoan Makita HP1630. Mã của nó là 227806-3. Và bánh răng nó là bánh răng số 37. Số lượng trong bịch này là một cái và sử dụng cho HP1630 của Makita. Nên sẽ có mã QR để check. Và đây là cái bánh răng của chúng ta nè, rất là đẹp, thiết kế rất là đẹp. Xem cái bằng kim loại chống rỉ chống sét. Vì vậy yên tâm, khi sử dụng thời gian dài phía sau nó cũng không bị rỉ đâu, và nó sẽ có độ bền rất là cao. Và bạn xem cái bánh răng ngoài nó rất là mịn, rất là đều nhau. Nhưng mà có một cái là nhược điểm là khi mà ta sử dụng cày nhiệt thì không có nổi. Nhưng mà nó được cái là khi mà ta khoan á, nó không có nghe tiếng ồn nhiều, vì bánh răng mịn á, nghe rất là êm tai và nó không bị rung máy nhiều. Nhưng mà gọi là về cái là khi mà tao hoạt động trong công trường đó, thì cái máy nó không chịu không nổi. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái bánh răng của máy HP1630 Khoan Makita. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu mà thích bạn hãy subscribe và like kênh của mình. Cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn.